Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Thời gian vừa qua, mình đã dành khá nhiều thời gian để tìm hiểu, vận dụng các tính năng của Notion để tạo ra một hệ thống để theo dõi bản thân, lập mục tiêu và quản lý công việc. Mong muốn của mình là chia sẻ những điều mình đã học được đến với mọi người. Trong phần 1 này, mình muốn giới thiệu trang Dashboard và nhóm trang Life mà mình dùng để quản lý công việc và cuộc sống. Đây là trang Dashboard của mình. Mình chia thành 4 nhóm trang là Life, Notes, Collections and Finance. Trong nhóm Life, mình có 5 trang để lập kế hoạch, theo dõi và thực hiện các nhiệm vụ mỗi ngày. Nhóm thứ hai là Notes, mình lưu các ghi chú và các kiến thức mới ở đây. Nhóm thứ ba là Collections, là nơi mình lưu các công thức nấu ăn, hình ảnh và kỷ niệm. Phía dưới là nhóm Finance, mình có thể xem nhanh tiến độ tiết kiệm so với mục tiêu tài chính cho cuối năm nay, cũng như cập nhật nhanh giá của các tài sản mình đang đầu tư. Cột ngoài cùng bên phải là một bảng gợi nhớ về những thông tin mình đã thu thập được trong trang My Expansion. Thông tin trong bảng này hiển thị ngẫu nhiên và cập nhật theo từng phút. Cách tạo bảng này mình sẽ chia sẻ ở video kỳ sau nhé. Phần cuối cùng là những hình ảnh của các chuyến du lịch của mình tại Úc. Bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn về 6 trang trong nhóm Life. Các trang này không hề tách biệt mà kết nối với nhau rất chặt chẽ. Bên cạnh đó, các trang ghi chú cũng bổ trợ thông tin cho các công việc và dự án đang thực hiện. Bây giờ mình sẽ giới thiệu nội dung chi tiết của các trang này nhé. Đầu tiên là trang Habit Tracker, là nơi mình theo dõi các thói quen và cảm xúc hàng ngày. Mình sử dụng Sync Block để tạo thành navigation bar này. Nó giúp mình đi đến các trang khác nhanh hơn mà không cần quay lại trang dashboard. Để hiểu Sync Block là gì, các bạn xem hướng dẫn từ đường link phía trên nhé. Ở đầu trang sẽ hiển thị một câu affirmation, được cập nhật ngẫu nhiên mỗi phút từ dữ liệu hơn 100 câu. Mình thường cập nhật Habit Tracker vào buổi sáng nên việc đọc những câu affirmation giúp mình có thêm động lực để bắt đầu một ngày mới. Và đây là bảng cảm xúc hay mood board của mình trong vòng 30 ngày. Tùy tâm trạng vui hay buồn mà mình sẽ để một màu khác nhau. Khi chuyển sang chế độ hiển thị This Week thì đây là bảng theo dõi thói quen của mình theo tuần. Cột đầu tiên là các icon cảm xúc. Tiếp theo là ngày, thứ, các thói quen dạng chatbox. Mình cũng theo dõi số lần mình gọi điện về nhà hoặc cho bạn bè. Và mình liên kết khối dữ liệu này với Weekly Review mà mình sẽ giới thiệu sau. Tương tự mình cũng có một bảng theo tháng. Và cho đội xem ở dạng calendar. Và cuối cùng là bảng Daily Entries hay Random, hiển thị nội dung trong 7 ngày gần nhất. Khi cập nhật thông tin thì mình sẽ mở trang ngày hôm nay lên. Bạn có thể dán các icon vào title, hoặc chọn add icon và gõ title nào đó. Chọn add cover để chọn màu cho ngày hôm nay. Đánh dấu các thói quen đã thực hiện. Mình kết nối các trang này với tuần và tháng tương ứng. Mình sẽ gõ daily entries vào đây và sẽ nhập gratitude, highs and lows nếu có. Tasks là trang mình truy cập thường xuyên trong ngày để xem và sắp xếp các công việc cần làm. Các bạn có thể thấy ở bên phải là các progress bar theo ngày, tuần, tháng, năm. Khung quick task bên trái là nơi mình nhập nhanh một công việc cụ thể nào đó. Và đây là bảng công việc trong một tuần của mình theo timeline, được chia theo từng nhóm lớn. Bên cạnh tên nhóm, hiển thị số lượng công việc nhỏ chưa hoàn thành. Các bạn có thể dễ dàng kéo thả các subtask để chuyển qua ngày tiếp theo, hoặc kéo cạnh bên phải hoặc trái để thay đổi thời gian thực hiện công việc. Ngoài ra, mình có chế độ xem Today Focus, chỉ hiển thị các công việc trong hôm nay và ngày mai. Bảng bên dưới mình dùng để hiển thị riêng các sự kiện trong ngày như meeting hoặc các công việc mang tính lặp lại theo chu kỳ. Bảng này mình có thể xem nhanh tiến độ của từng nhóm công việc lớn, deadline, tình trạng và mức độ ưu tiên. Còn đây là Linked Database với khối dữ liệu tháng. Mình chọn filter để hiển thị chủ đề và các mục tiêu trong tháng. Ở cuối trang là các widget đồng hồ, thời tiết và code. Projects là trang mình lưu database tổng hợp các dự án trong quá trình học PhD. Bên trái, mình lưu câu châm ngôn Strive for Progress, not Perfection. Mình cũng có time bars và một widget countdown đếm ngược ngày mình dự kiến tốt nghiệp. Đây là các dự án nhỏ mình chia ra từ đề tài nghiên cứu tiến sĩ để mình cảm thấy dễ quản lý và thực hiện hơn. Bên cạnh đó là một dự án cá nhân là xây dựng các Notion tutorial videos. Mình xem đây là một hobby
Vì đơn giản khi làm dự án này, mình cảm thấy vui bên cạnh những ngày làm việc căng thẳng. Trong mỗi dòng timeline mình có tên dự án, tình trạng, giai đoạn và tiến độ. Bên dưới mình gắn trang Miro, là nơi mình dùng để lên ý tưởng cho đề tài nghiên cứu và vẽ các mind map cho phần literature review. Trong Achievements and Lessons, mình tổng hợp lại các thành tựu dù lớn hay nhỏ trong quá trình làm việc, cũng như những khó khăn, bài học và giải pháp mình đúc kết được. Goals là một trong những trang quan trọng nhất, là nơi mình định hướng để phát triển bản thân. Đầu trang là các core values hay giá trị cốt lõi, là những phẩm chất mình muốn rèn luyện bản thân để trở nên tốt hơn. Ví dụ trong fulfillment là cảm giác mình cảm thấy hài lòng với cuộc sống. Mình sẽ viết ra một số điều để làm sao để đạt được giá trị này, và các mục tiêu trong năm sẽ liên kết với các giá trị tương ứng. Tiếp theo là vision board. Cuối năm mình thường ngồi lại, hình dung những điều mình muốn đạt được trong năm tới và tổng hợp hình ảnh để tạo nên vision board này. Sau đó, dựa trên vision board, mình viết ra thành các mục tiêu cụ thể có thể đo đếm được và chia thành các chủ đề khác nhau. Các bạn có thể thấy mình đặt ra khá nhiều mục tiêu trong năm nay. Tuy nhiên, nếu bắt đầu tất cả mục tiêu cùng một lúc, sẽ rất khó tránh khỏi cảm giác áp lực. Vì vậy, những mục tiêu quan trọng nhất mình sẽ thực hiện trước và đặt nó chế độ active, còn lại sẽ là inactive. Mình sẽ cập nhật tiến độ cho các mục tiêu theo năm này theo tuần quý. Sau đó mình chuyển sang chế độ gallery cho các mục tiêu đang active. Dựa vào đây, mình sẽ chia nhỏ các mục tiêu năm thành mục tiêu tháng. Tiến độ của mục tiêu tháng được cập nhật từ dữ liệu Habit Tracker. Mình sẽ mở thử bảng tháng 1. Các bạn có thể thấy khối dữ liệu tháng được kết nối với dữ liệu hàng ngày và các tuần, mà mình sử dụng chức năng Rollup để tổng hợp các thông tin vào đây. Vì vậy, khi đánh giá tổng quan từng tháng, thực tế mình không cần làm gì nhiều, mà chỉ xem lại các nội dung đã được tổng hợp trong trang này. Và mình chỉ viết vài dòng cho phần reflection để tháng sau làm việc hiệu quả hơn. Trong weekly review, mình chọn filter để hiển thị tổng quan của 4 tuần gần nhất. Ảnh cover mình chọn để gợi nhớ về một kỷ niệm đáng nhớ trong tuần. Tương tự, weekly review cũng được kết nối với các dữ liệu ngày và tháng. Và trang cuối cùng mình muốn giới thiệu hôm nay là My Second Brain. Trang này mình sắp xếp theo phương pháp PARA của Tiago Forte. Phần đầu tiên là các dự án đang hoạt động. Thứ hai là Areas. Mình chia thành 8 khía cạnh trong cuộc sống. Các bạn có thể thấy mình cũng kết nối dữ liệu này với nhiều dữ liệu khác như Goals, Projects, vân vân. Phần thứ ba là Resources. Mình xem nó như các nguyên liệu để phục vụ cho phần Projects và Areas. Và cuối cùng là Archive, nơi lưu trữ các thông tin không còn hoạt động từ 3 phần trên. Cuối trang là một typography để gợi nhớ về cách sử dụng phương pháp này. Các bạn có thể tìm hiểu thêm về phương pháp này với đường link trong phần description nhé. Đây là mind map tổng hợp các Notion template trong hệ thống live mà mình vừa chia sẻ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Trong phần sau, mình sẽ giới thiệu tiếp các trang trong nhóm Notes. Nếu thấy thông tin bổ ích, các bạn hãy nhấn nút like, subscribe and share nhé. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.